Hello mọi người, trong video ngày hôm nay thì Sophie sẽ thử và review cho mọi người một cái cushion đến từ một thương hiệu Hàn Quốc có tên là Cherry K. Và cái cushion này được gọi là H Plus Cushion. Sophie nghĩ là nếu mà bạn nào thường xuyên xem các beauty youtuber người Hàn Quốc thì chắc chắn sẽ không còn xa lạ gì với cái hiệu Cherry K này. Thì đây là một cái hiệu aesthetic cosmetics. Vì Cherry K vốn dĩ nó là một cái clinic chuyên chăm sóc da và điều trị những cái vấn đề về da, cho nên họ tạo ra một dòng sản phẩm Cherry K để sử dụng trong cái phòng khám của họ. Quay trở lại với cushion này thì nó được giới thiệu là 99% skincare và chỉ có 1% makeup thôi, cho nên nó rất là dịu nhẹ và tốt cho da. Thì Sophie cũng đã nghe rất là nhiều review tốt về cái cushion này. Trong video ngày hôm nay thì Sophie sẽ cho mọi người xem quá trình Sophie thử cái cushion này trong vòng 2 ngày. Nên nếu mà mọi người muốn biết Sophie có suy nghĩ gì và đánh giá thế nào về cái cushion này thì hãy xem tiếp video này nhé. Hello mọi người, hôm nay là thứ 5, là ngày đầu tiên Sophie sẽ thử cái H Plus Cushion của Cherry K. Ở bên trong thì gồm có một hộp cushion và một cái bông mousse. Cái này giống như là cái extra. Hiện tại thì Sophie đã make up lông mày và mắt, còn phần nền và da mặt thì chưa có gì hết. Bây giờ thì Sophie sẽ thử cái cushion này lên mặt và cho mọi người biết cảm nhận đầu tiên của Sophie là gì. Khi mà mở ra thì nhìn nó như thế này, có một cái bông mousse và cái cushion này thì lại thuộc dạng là multi cushion. Cái lớp kem nào nó sẽ được nằm chính giữa để giữ cho cái cushion của mình nó không có bị khô nhanh. Theo hãng giới thiệu thì thành phần của cushion này bao gồm 99% skincare và chỉ có 1% makeup thôi. Tuy vậy nhưng mà nó có một độ che phủ rất là cao, cho nên nó sẽ rất là tốt cho những ai mà có làn da nhạy cảm hoặc là đang bị mụn. Hiện tại thì da của Sophie đang bị mụn khá là nhiều ở phần cằm và ở trên trán nữa, nên Sophie nghĩ đây là một cơ hội tốt để Sophie thử xem cái cushion này có làm đúng những gì nó nói không. Đầu tiên thì Sophie có thể thấy là cái màu cushion nó hơi trắng so với da của Sophie, nhưng mà cái cushion này thì chỉ có một màu, cho nên theo như mô tả thì nó sẽ từ từ và chuyển thành tiệp màu da với màu da của mình. Bây giờ Sophie sẽ zoom vào cái phần mà Sophie đang bị mụn để cho mọi người xem cái độ che phủ của nó. Ở vùng này thì Sophie đang có rất là nhiều cái mụn đỏ và tấy, cho nên Sophie sẽ thử xem cái cushion này nó có che được hay không. Đây là da mặt của Sophie sau khi đã apply một lớp cushion. Như mọi người thấy thì cái mặt với cái cổ của Sophie là hai màu khác nhau luôn. Bây giờ thì Sophie sẽ đi make up cho xong cái mặt, thêm má hồng với lại contour, xong rồi Sophie sẽ quay trở lại với mọi người. Cảm nhận của Sophie sau khi mà apply cái cushion này đó chính là thứ nhất, nó có một độ che phủ rất là tốt, nó có thể che được hết những cái mụn sưng và đỏ của Sophie luôn. Ở cái độ che phủ này nó cảm giác khá là nhẹ trên da và không có hề dày một chút nào hết, và giống như là mình không có đeo nhiều make up lắm. Cái điểm thứ hai mà Sophie cảm thấy đó chính là nó có rất là nhiều dưỡng và nó rất là ẩm. Khi mà apply lên mặt á, thì nó sẽ để lại trên mặt mình một cái độ bóng, nó không set quá nhanh nhưng mà cảm giác thì cũng khá là khô ráo. Còn lại thì một điểm duy nhất Sophie thấy là nó vẫn rất là trắng. Sophie vẫn thấy nó trắng hơn cổ của Sophie rất là nhiều. Giờ là 5 giờ 22 phút. Vì nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay là 33 độ, cho nên nó rất là nóng và nắng. Bây giờ Sophie có hẹn với bạn sẽ đi Night Noodle Market để ăn. Cái chỗ đó giống như là hội chợ ngoài trời. Chắc chắn là sẽ có rất là nhiều nắng, có rất là nhiều người, có rất là nhiều đồ ăn và cũng chắc chắn là sẽ có rất là nhiều mồ hôi. Cho nên Sophie nghĩ là đây là một cái cơ hội thích hợp để xem cái cushion này nó giữ trên da được bao lâu. Vậy nên là Sophie sẽ check in với mọi người trong một vài tiếng nữa. It's raining. Hello mọi người, bây giờ là 10 giờ 24 phút, là đã tầm 5 tiếng từ lúc mà Sophie bước ra khỏi nhà. Thì đây là lần update đầu tiên cũng như là cuối cùng của ngày hôm nay, bởi vì
Wow, ngày hôm nay thật sự là một ngày thử cushion rất là fail luôn. Tại vì mọi chuyện đều ổn cho tới khi Sophie bước tới cái chợ thì trời bắt đầu mưa. Mà không chỉ mưa nhỏ mà là mưa rất lớn, mưa ào luôn. Và thật sự luôn Sophie cũng không biết cái đó là tốt hay là xấu nữa. Lần nào Sophie thử kem nền rồi này nọ đều là có chùm mưa hết. Trời mưa tầm tã mà Sophie không có dù, không có nón, không có bất cứ cái gì để che người hết. Sau đó Sophie không hề lau mặt, không hề touch up, không hề làm gì hết. Sophie để yên nguyên luôn và đi ăn và đi về nhà. Thì Sophie nghĩ là trời mưa như vậy thì chắc là không còn cái gì trên mặt nữa. Nhưng mà bây giờ khi mà nhìn vào gương thì Sophie thấy cũng khá là bất ngờ. Tại vì trên mặt Sophie vẫn còn cushion rất nhiều chỗ. Ngay cả cái phần mũi là cái phần mà Sophie hay bị đổ dầu rồi hay bị trôi kem nền á, vẫn còn. Chỉ có một chỗ duy nhất mà Sophie thấy đáng chú ý, đó là phần cầm của Sophie. Thì khi mà mọi người nhìn vào là có thể thấy cái lớp nền nó đang bị bở ra, nó đang bị tách ra. Độ che phủ vẫn còn, nó vẫn che được mụn của Sophie và che được cái vết đỏ. Thì Sophie nghĩ cái lý do mà nhìn nó ghê như thế này á là do khi mà nước mưa rớt xuống á, Sophie không có chùi và Sophie để yên nguyên. Ngoài ra thì Sophie thật sự thấy bất ngờ đối với cái độ bám của cái cushion này. Nếu mà tính tới trời hôm nay mưa lớn như vậy và Sophie không có che mặt thì thật sự đây cũng khá là ấn tượng. Tạm thời thì Sophie cảm thấy rất là hài lòng với cái cushion này. Hôm nay là ngày Chủ nhật, ngày 26 tháng 11. Thì đây là lần thứ hai Sophie test cái cushion của Charlotte Kay ở trên camera. Đáng lẽ là Sophie đã quay từ hôm thứ Sáu rồi, nhưng mà hôm thứ Sáu với thứ Bảy vừa rồi thì Sophie phải dành 2 ngày ở bệnh viện, nên thật sự là không có thời gian để mà quay tiếp review cho mọi người. Hôm nay thì Sophie đã apply cushion và không hề có phấn phủ gì hết. Thì cái cảm giác vẫn giống như ngày đầu tiên là rất là thoải mái. Ngày hôm nay thì nhiệt độ cao nhất 27 độ. Bây giờ trời khá là nắng. Chắc lát nữa thì Sophie phải ghé qua nhà bạn. Thì Sophie sẽ update với mọi người sau một vài tiếng nữa. Bây giờ là 2 giờ 16 buổi sáng. Nghĩa là Sophie đã có cái cushion này trên mặt được cỡ 9 tiếng rồi. Và bây giờ trên viewfinder thì Sophie thấy cái mặt của Sophie rất là bóng. Nhưng mà Sophie nghĩ một phần là do cái đèn studio ở trước mặt của Sophie á. Sau 9 tiếng thì Sophie thấy cái cushion này giữ trên mặt của Sophie cũng rất là tốt, gần như là hoàn hảo luôn. Chỉ có điều Sophie thấy nó bóng ở ngay phần mũi nhiều nhất. Tại vì Sophie cảm giác như là mũi của Sophie đang đổ dầu. Và từ lúc mới apply đến giờ Sophie chưa thấm dầu lần nào hết. Bây giờ Sophie sẽ lấy một tờ khăn giấy. Cái này là Sophie không kiếm được tờ giấy thấm dầu, Sophie sẽ chậm nhẹ. Mà trong trường hợp bình thường mà mình có phấn phủ á, thì nó sẽ không có bị dầu như vậy. Ngoài ra còn lại thì các chỗ khác Sophie thấy cái lớp này nó vẫn rất là mướt ở trên da, nó không có bị bở ra, nó không có bị tan ra. Và ở phần cằm chỗ Sophie vì mụn thì nó vẫn còn bám và nó vẫn còn che phủ. Tuy nhiên thì nó hơi bám vào mấy cái vảy khô một chút thôi. Nếu mà mọi người nhìn ở xa như thế này thì chắc chắn là không thấy, trừ khi là mà nhìn dí sát như thế này thì mới thấy được những cái hạt giống như hạt phấn nó li ti nó tách ra. Hiện tại thì Sophie phải nói là Sophie rất là ấn tượng và kiểu như là bất ngờ luôn á. Sau khi thử dùng thêm cái cushion này khoảng hơn một tuần thì đây là những nhận xét cuối cùng của Sophie. Thứ nhất là về packaging, về cái bao bì. Cái cushion này bao bì của nó rất là cơ bản và giống như những cái cushion bình thường khác, không có thiết kế hay cái gì quá nổi trội, cho nên là
Sophie cũng không có gì để nói nhiều về cái bề ngoài. Tiếp theo thì cái cushion này nó rất là dễ tán trên da và nó cho cái da mình một cái lớp nền rất là bóng khỏe và không có hề bị lộ những cái vảy khô trên mặt. Tuy là nó bóng da nhưng mà nó không có cảm giác bị dính hoặc là nhờn hoặc là bị xê dịch nhiều. Và cái độ bóng này thì có thể giữ tới ngay cả cuối ngày luôn. Về độ che phủ thì Sophie đánh giá cái cushion này có độ che phủ từ mức vừa tới cao. Trong video thì mọi người có thể thấy là nó đã che được những cái vết mụn của Sophie và kể cả những cái vết da đỏ nữa. Và trong quá trình sử dụng thì mọi người hoàn toàn có thể chồng thêm cỡ 1-2 lớp để tăng thêm cái độ che phủ, vẫn giữ được một cái lớp nền khá là tự nhiên và không có hề bị cakey, không có bị bự phấn á. Cái hay nữa, tuy là cái độ che phủ của nó khá là cao nhưng mà nó rất là nhẹ trên da và có cảm giác như mình không có đánh một cái gì hết, nó rất là nhẹ. Nói chung thì cái độ che phủ của nó tất nhiên là không thể nào so sánh được với những cái full coverage foundation, nhưng mà so với những cái cushion mà Sophie từng sử dụng thì cái độ che phủ này đã khá là cao rồi. Tiếp theo là một yếu tố rất là quan trọng mà nhiều người quan tâm, chính là độ bám. Sophie thấy cái cushion này có độ bám khá là tốt, nó bám được cả ngày luôn. Và một cái Sophie rất là thích đó là khi mà cái cushion này bắt đầu phai đi á thì nó bắt đầu tan ra một cái cách rất là đẹp, kiểu như nó không có bị vỡ ra hoặc là quá lộ, nhìn nó không quá là ghê, cho nên là kiểu như mình cảm thấy nó tốt hơn, tại mình không có sợ người ta thấy được là cái make up của mình đang bị chảy ra. Nói chung thì Sophie hài lòng với độ bám của cái cushion này. Cuối cùng là về giá cả thì cái H Plus cushion này có giá bán ở Hàn Quốc là 38.000 won cho một cái cushion và không kèm theo refill. Tùy theo, nếu mà mọi người mua online thì giá cả tất nhiên nó sẽ có chênh lệch một chút xíu. Với cái giá này thì tùy theo mỗi người mà nó có thể là mắc hoặc là không mắc. Đối với Sophie á, thì nó không phải là cái cushion mắc nhất mà Sophie từng sử dụng, nhưng nó cũng không hề rẻ. Tuy nhiên nếu mà mọi người tính thêm vào cả những cái giống như là biểu hiện, rồi cái lớp finish của nó, độ bám vân vân, và tính thêm cả cái thành phần nhiều dũng của nó thì theo Sophie thấy giá này là khá hợp lý. Với cái giá này thì Sophie vẫn có thể có suy nghĩ là sẽ mua lại và dùng tiếp. Một cái điểm cộng ngoài lề nữa là tuy cái cushion này nó không có refill nhưng mà hãng vẫn có tặng thêm cho mình một cái puff extra, bởi vì trong cái bông muối này nó có một cái chất là chống vi khuẩn, cho nên người ta khuyên mình là khi mà mình dùng cái bông phấn dơ thì mình nên vứt đi và thay luôn cái mới. Thì Sophie thấy nó rất là tiện và vệ sinh. Nãy giờ thì Sophie khen rất là nhiều, thì tất nhiên là nó cũng có cái điểm trừ, và cái điểm trừ duy nhất mà Sophie có thể suy nghĩ tới cho đến thời điểm hiện tại này thì đó chính là sự lựa chọn về màu sắc. Cái cushion này nó chỉ có một màu duy nhất thôi và Sophie cảm thấy là cái màu của nó khá là trắng, và trong lúc mọi người sử dụng trong ngày á, thì nó không bị xuống tông nhiều, cho nên là Sophie nghĩ nếu mà bạn nào có da ngâm hoặc là da tối màu á, sẽ không có dùng được cái cushion này, hoặc nếu mà có dùng á, thì mình phải đánh luôn ở cổ và mấy cái chỗ mà lộ ra để cho nó cùng màu với nhau. Nói tóm lại thì Sophie rất là hài lòng với cái cushion này, và sau khi dùng nó thì Sophie đã hiểu tại sao nó được nhiều người khen nó như vậy. Sophie sẽ recommend cái cushion này cho những bạn có da khô, da thường, da mụn hoặc thậm chí là da nhạy cảm luôn. Sophie nghĩ là mọi người sẽ rất là thích cái cushion này. Đó là tất cả những gì mà Sophie cảm nhận sau khi trải nghiệm sử dụng. Nếu mà mọi người quan tâm thì mọi người hoàn toàn có thể lên mạng và tìm xem những cái review khác trước khi quyết định mua, bởi vì nhiều khi nó hợp với Sophie nhưng mà chưa chắc gì là hợp với những bạn khác. Đó là tất cả những gì mà Sophie muốn nói trong video này. Nếu mà mọi người thích và cảm thấy video này có ích thì đừng quên cho video thumbs up, like, share video này và subscribe channel của Sophie nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Chúc mọi người có một ngày thật là vui vẻ và until next time, see ya.